Ok, tiếp theo hôm trước thì hôm nay con Cobeco SK75 của mình tiếp tục cho nó đi vét cái kênh này nha các bạn ơi. Nay lên cái gào mỏ vịt bự dữ lắm rồi. Đây gào mỏ vịt bên mình tự chế nha. Đó, lên này gào không? Lên cái này là mình chơi ok ha. Đây nãy giờ ngã ra đất cũng im lắm nè. Đó, bên đây mình coi qua nha.
Rồi. Nó bị dướng rễ dừa vậy.